Xin chào các bạn đã quay trở lại kênh Em Forex. Thì hôm nay chúng ta sẽ bước vào cái bài học đầu tiên. Các bạn hiểu rõ hơn về cái cách thức hoạt động của thị trường thì các bạn đã biết này, các cái khung thời gian giao dịch các bạn đã biết này, những cái ưu điểm và nhược điểm của thị trường này so với những thị trường khác thì các bạn đã biết. Thì hôm nay chúng ta sẽ đến với những cái thuật ngữ cơ bản trong thị trường này. Bởi vì đây sẽ là một cái mảng rất là mới đối với các bạn, và những cái thuật ngữ trong này các bạn có thể là rất là mới và các bạn chưa quen, và các bạn sẽ phải mất thời gian rất là nhiều và rất là dễ bị nhầm lẫn. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn những cái thông tin cơ bản nhất, bao gồm đầu tiên là về pip và point là gì, thứ hai là về độ giãn của các sàn là gì và tại sao có độ giãn này, và cũng như là để tránh cái việc mà cái nhược điểm của cái việc các bạn sử dụng khi sử dụng cái spread nó giãn thì mình sẽ chỉ cho các bạn. Và thứ ba là lót là gì và đòn bẩy các bạn nên sử dụng để như thế nào, là những cái vấn đề chính và mình sẽ chia sẻ cho các bạn trong ngày hôm nay. Để bắt đầu thì chúng ta sẽ đi vào cái vấn đề chính là đấy là pip là gì và point là gì trong thị trường này. Thì các bạn có thể thấy xem ở trên những cái group hoặc là tất cả ở trên mạng thì các bạn có thể thấy là mọi người đều báo ở bên Forex là đánh hôm nay thắng được bao nhiêu pip. Ví dụ ăn được 20 pip, ăn được 30 pip thì các bạn sẽ rất là băn khoăn khi mà các bạn bước chân vào thị trường này, các bạn sẽ không biết pip là gì và không biết point là gì. Thì mình sẽ chỉ cho các bạn biết là ở đây mình đã có nốt hết ra cho các bạn chỉ cần xem cái slide này và các bạn sẽ hiểu được hết tất cả những cái thuật ngữ này. Pip và point là thuật ngữ đại diện cho biên độ chuyển động của tỷ giá của các cặp tiền trong thị trường Forex. Ví dụ ở bên thị trường chứng khoán các bạn có thể nói chuyện với nhau là hôm nay các bạn mua cổ phiếu của Vietcombank đi, thì hôm nay giá cổ phiếu là 90.000, thì đến ngày mai giá cổ phiếu tăng lên 95.000 thì cái biên độ dao động, cái bước giá của nó đã di chuyển là 5.000 trên một cổ phiếu. Tuy nhiên là ở bên thị trường Forex thì nó không có tính như vậy, mà nó là cái tỷ giá của các loại cặp tiền khác nhau thì nó sẽ dùng cái đơn vị tính là pip và point. Thì trong phần lớn các cặp tiền tệ, pip là vị trí phần thập phân thứ tư và point là vị trí thập phân thứ 5 trong tỷ giá của một cặp tiền tệ. Tuy nhiên có những cái cặp tiền nó chỉ có 3 chữ số và có những cái cặp tiền nó chỉ có 2 chữ số, ví dụ cặp vàng thì chúng ta sẽ có những cái số thay đổi nhỏ. Như ở trong hình thì ở đây là pip, đây là một pip, một cái số này di chuyển sẽ là một pip, và ở đây một số này sẽ là một point. Thì như đây mọi người để thấy là 10 point sẽ bằng một pip. Đó, rất là đơn giản. Nếu mà mọi người chưa quen thì có thể là nhớ một cách đơn giản như vậy thôi. Cái số thứ tư sẽ là pip và số thứ 5 sẽ là point. Ở đây mình sẽ chỉ cụ thể cho mọi người đối với từng cặp tiền nó sẽ như nào. Đối với cặp tiền có 5 chữ số, pip là số ở vị trí thứ tư và point ở vị trí thứ 5 như ở cái minh họa chúng ta vừa rồi. Đây là point. Ví dụ mình sẽ đưa một cái ví dụ cho mọi người đối với từng loại cặp tiền. Ví dụ tỷ giá tiền đô la Úc trên đô la Mỹ hiện tại là 0.82345, thì vị trí phần thập phân số thứ tư tức là số 4 đây sẽ là pip. Nếu cái tỷ giá này nó tăng lên đến 82355 thì biên độ tăng thêm là một pip, tức là từ số 4 này nó tăng lên số 5 này thì nó sẽ là một pip, và một pip bằng 10 point. Tiếp theo nếu mà cái tỷ giá này nó tăng lên 82775 thì biên độ tăng thêm là 77 trừ đi 34, 77 trừ đi 34 thì tăng thêm là 43 pip, và tức là tương đương với 430 point. Đó, thì các bạn có thể hiểu được cái khái niệm cơ bản ở đây là khi mà mọi người hỏi ăn được bao nhiêu pip thì đây sẽ là cách tính. Tuy nhiên có những cặp tiền đặc biệt, đối với những cặp tiền với đồng yên Nhật thì nó chỉ có 3 chữ số thôi, thì phần pip được biểu thị bằng số thập phân thứ 2 và point được biểu thị bằng số thập phân thứ 3 trong tỷ giá. Đây là pip, đây là một pip và đây là một point. Đấy là riêng với cặp tiền, những cái cặp mà đối với tiền yên nó sẽ là biểu thị như vậy. Nó chỉ có 3 số thập phân. Ví dụ tỷ giá của đồng bảng Anh so với đồng yên là 135.579 thì vị trí phần thập phân thứ 2 tức là số 7 thì sẽ là pip, và số 9 thì sẽ là point. Nếu cái tỷ giá này giảm xuống là 135 xuống còn 333, từ 579 giảm xuống còn 33 thì biên độ giảm sẽ là 240 point, tức là bằng 24,6 pip. Xong cái tiếp theo tỷ giá này tăng lên là 135.999 thì cái biên độ tăng nó sẽ là 999 trừ đi 579, 999
trừ đi 579 thì sẽ làm bằng 42 pip. Rất là dễ đúng không ạ? Các bạn có thể, nếu mà xem một lần các bạn chưa hiểu, các bạn thể xem đi xem lại những cái ví dụ này của mình thì các bạn sẽ nhớ được cái cách tính và cũng như là nhớ được cái mức giá nó chuyển động như thế nào. Riêng đối với cặp tiền có hai chữ số, đấy là cặp vàng, thì pip được biểu thị ở số thập phân thứ nhất và point được biểu thị bằng số thập phân thứ hai trong tỷ giá. Đây là pip và đây là point. Ví dụ tỷ giá hiện tại là 1357.68 thì đây sẽ là pip và 8 sẽ là point. Tỷ giá hiện tại là chấm 68 giảm xuống còn chấm 37 thì biên độ giảm sẽ là 3.1 pip. Và tiếp theo nếu tỷ giá tăng lên là 1358.88 thì đây trừ đi 768 thì sẽ bằng là 12 pip. Tuy nhiên đối với cái tỷ giá của vàng đối với đô la Mỹ thì có cái mẹo cho các bạn để ghi nhớ được rất là dễ dàng, đấy là bạn hãy nhớ biến động 1 đô thì sẽ tương đương với 10 pip, tức là 1357, tức là 1357 thì sẽ vẽ đi, xóa đi cho bạn dễ nhìn. Tức là ở đây là 1357 đô, và lên 1358 đô thì sẽ là lên 10 pip, từ 7 lên 8 thì sẽ là bằng 10 pip. Đây là cách nhớ đơn giản nhất. Đó, rất là dễ hiểu. Tuy nhiên ở đây nó sẽ phát sinh một vấn đề là đối với những cặp tiền khác nhau thì nó sẽ có cái giá trị của mỗi pip khác nhau. Tức là đối với cặp vàng và đô la Mỹ thì không phải là vàng đô la Mỹ tăng 1 pip thì cái giá trị tăng của bạn và cái lợi nhuận và cái mức thua lỗ của bạn sẽ bằng đối với cặp Yên Nhật, đối với cặp bảng Anh trên tiền Yên Nhật. Nó cũng tăng 1 pip nhưng mà không có nghĩa là cái 1 pip đấy của bên bảng và Yên nó sẽ bằng bên vàng và đô la Mỹ. Ở đây mình có ghi cho các bạn những cái nội dung cụ thể các bạn cần phải ghi nhớ như sau. Đấy là giá trị pip của mỗi cặp tiền có đuôi khác nhau sẽ khác nhau. Đó, tùy thuộc vào tỷ giá của cặp tiền đứng sau so với tiền đô la Mỹ. Vì thế khi giao dịch Forex bạn cần phải biết cách tính giá trị của pip để điều chỉnh khối lượng giao dịch phù hợp. Ví dụ bạn có giao dịch với volume một lot và bạn chốt lời ở mức 50 pip, giao dịch cặp tiền Euro USD sẽ mang lại 500 đô lợi nhuận. Nhưng mà bạn lại đánh cặp Euro và tiền Úc AUD, EUR AUD thì chỉ mang lại 350 đô lợi nhuận mà thôi. Đó là sự khác nhau mà các bạn cần phải biết, tức là không phải một pip của cặp này sẽ bằng một pip của cặp kia. Đấy là cái điều mà hồi xưa mình rất là hay bị nhầm lẫn khi tham gia thị trường này. Ở đây mình sẽ có cái ví dụ cụ thể là đối với cặp tiền chính và cặp tiền chéo thì một pip của nó sẽ tính ra như thế nào. Thực ra cái công thức tính ở đây nó khá là nhìn vào khá là đau đầu và khá là phức tạp, thì mình nghĩ là chúng ta chỉ cần biết qua thôi và mình sẽ chỉ cho mọi người cách tính nó rất là nhanh ở sau này. Cái này các bạn có thể xem lại cái phần này và xem lại một cách rõ ràng hơn, hoặc là thậm chí ghi ra giấy hoặc cho vào Excel để tính thì nó sẽ rõ ràng hơn. Thì đây là đối với cặp chính là USD CHF thì nếu mà giao dịch 0,1 lot thì mức lãi sẽ là 1 đô, và giao dịch là 1 lot thì mức lãi sẽ là 10 đô. Đó là với cặp USD CHF. Tuy nhiên đối với cặp mà nó không sử dụng USD làm đồng cơ bản, tức là cặp có tỷ giá chéo, ví dụ tiền bảng trên tiền Yên Nhật, thì nếu bạn đánh 0,1 lot thì một lot các bạn sẽ được là 0,9 đô, và đánh một lot thì cái một pip nó sẽ là 9,2 đô. Nó sẽ rất là khó. Tuy nhiên những cái vấn đề này về sau sẽ được trên phần mềm cũng như là trên tất cả những cái nhà môi giới họ sẽ tính luôn cho bạn. Ví dụ là bạn mức tăng giá như này bạn sẽ được lãi 29 đô, còn tăng như này bạn sẽ lãi được 910 đô. Đây tất cả đều trong tài khoản thật của mình. Đó, lại như này. Còn đây những trường hợp mà bạn đang bị lỗ trạng thái, tức bạn chưa đóng lệnh nó sẽ lỗ. Đó. Với tiền vàng thì nó sẽ lỗ như này, còn đối với đô la Mỹ và Yên Nhật bạn sẽ lỗ như này. Tất cả họ sẽ đều tính cho mình. Ngoài ra đối với những cái công cụ hiện tại ở tất cả những cái nhà môi giới hiện tại, họ đều cho các bạn một cái ví dụ để các bạn có thể tính được cái mức giá đó. Đó là bạn sẽ gõ vào pip calculator. Mình hay dùng ở bên sàn XM, XN. Họ sẽ
sẽ tự động tính cho các bạn là đối với cặp tiền này thì các bạn sẽ, một pip của bạn sẽ chạy là bao nhiêu. Ví dụ bạn chọn tiền bảng Anh đô la Mỹ, cái đồng tiền cơ sở của bạn là tiền đô, tức là đồng tiền trong tài khoản bạn là tiền đô, và bạn đánh một lót bình thường và bạn vào một lót đó, thì đối với cặp tiền này một pip của nó sẽ là 10 đô. Một pip sẽ là 10 đô. Mình sẽ thử cho các bạn sang cặp tiền khác, cặp tiền không đô, euro, tiền đô la Canada, thì một pip đây chỉ là 7,6 đô thôi. Nếu mà vào một lót vào tài khoản các bạn là tài khoản standard. Thử sang với cặp tiền khác, ví dụ vàng, thì một pip ở đây nó sẽ là 10 đô, đúng không ạ? Rất là dễ để các bạn để tính. NZD, USD này, và thử mấy cặp rất là hiếm đi, USD, PLN, thì sàn nó sẽ đều tính cho bạn hết là một pip cái này sẽ được bao nhiêu, thì các bạn sẽ tính được là cặp này ví dụ mình ăn 10 pip mình sẽ được lãi là bao nhiêu, và lỗ 10 pip mình sẽ lỗ là bao nhiêu. Nó sẽ có lợi cho bạn về sau khi các bạn tính take profit mà các bạn vào, hoặc là các bạn tính cái mức thua lỗ của bạn trên một lệnh là bao nhiêu. Nó sẽ rất quan trọng trong việc các bạn quản lý vốn sau này. Cái vấn đề thứ hai mình muốn chia sẻ với mọi người đấy là spread là gì. Thì khi mới đầu vào thị trường này, mọi người sẽ rất là bị mông lung bởi cái mức độ spread. Rất nhiều sàn họ chào cho bạn là cái spread nó ghi là from, tức là nó sẽ từ bao nhiêu đấy, tức là đấy là mức minimum của họ. Còn sau đấy khi mà thị trường, khi bạn bắt đầu giao dịch thì họ có thể là mức spread này nó sẽ cao hơn. Và nên lưu ý là nếu cái mức giãn này nó càng cao thì cái mức mà lợi nhuận của bạn sẽ kiếm được sẽ càng khó hơn. Ở đây các bạn phải nắm được cái kiến thức cơ bản là spread là gì và nó đến từ đâu. Spread là chênh lệch giữa giá mua và giá bán của một công cụ tài chính tại thời điểm hiện tại. Thì có hai cái nó sẽ xuất hiện ở đây. Spread là cách mà sàn môi giới kiếm tiền. Thay vì tính phí riêng cho giao dịch các bạn thì họ sẽ tính mọi chi phí qua spread. Vì vậy nếu mà một ai nói với bạn là sàn của họ không thu phí hoa hồng, tức là không thu phí commission, thì thực ra nó chỉ là chuyển từ dạng này qua dạng khác thôi, không phải thu bằng phí này, mà nó thu thẳng vào spread rồi. Đó, đấy điều các bạn cần phải lưu ý và tỉnh táo. Thì đây là ví dụ, đây là cặp tiền trên tiền đô, thì nó sẽ bằng chênh lệch giữa giá mua và giá bán. Thì spread ở đây là 2 pip. Spread ở đây sẽ là 4 pip đối với cặp tiền mà có 3 chữ số sau dấu thập phân. Ở đây nó đã bỏ bớt đi rồi, cái phần point thì thường nó không hiển thị, hoặc nó sẽ hiển thị một số nhỏ ở đây. Đó. Thì sẽ có hai loại spread mà các bạn cần phải quan tâm đến: spread cố định và spread thả nổi. Cố định tức là trong tất cả mọi thời điểm cái mức chênh lệch tỷ giá nó sẽ luôn như thế này và nó không có gì thay đổi. Còn cái thả nổi là có những lúc mà spread nó sẽ thấp và có những lúc spread nó sẽ cao hơn rất là nhiều như thế này. Đó. Thì cái đây là cái ưu điểm cũng như là nhược điểm của từng loại, thì mình sẽ chia sẻ mọi người như sau. Spread cố định là thường đến từ những cái sàn mà họ là sàn market maker, tức là họ sẽ đấu trực tiếp đối với bạn, thì cái mức spread của họ sẽ luôn giữ cố định. Thì cái ưu điểm của cái này họ sẽ giúp các bạn biết là trước khi vào lệnh các bạn sẽ cần biết là phải cần được bao nhiêu, các bạn sẽ cần phải cover được bao nhiêu tiền phí, tức là phần spread này thì bạn sẽ có lời. Tuy nhiên cái nhược điểm của nó là đối với những cái sàn này, như trong cái video lần trước mình có nói với bạn, là họ sẽ thường dùng cái chiêu trò để họ đánh với bạn. Và cái hai nữa là cái mức giãn cố định này thường nó sẽ cao hơn so với cái mức thả nổi. Xong quay trở lại mức spread thả nổi thì nó sẽ có cái ưu điểm là trong cái khoảng thời gian giao dịch bình thường thì mức spread nó đang giữ ở một cái mức rất là ổn định. Khi không có tin hoặc là không có bất cứ một cái gì biến động mạnh hoặc là thiếu thanh khoản trên thị trường thì cái mức spread nó rất là ổn định, và thường nó sẽ thấp hơn cái mức mà spread cố định rất là nhiều. Thì cái cơ hội kiếm tiền, kiếm lời bạn trên thị trường sẽ dễ hơn rất là nhiều. Tuy nhiên một vấn đề nữa nó sẽ xảy ra là khi bất kỳ thị trường có một cái tin tức gì lớn ảnh hưởng rất nhiều, ví dụ tin Non-Farm hoặc là tin của Fed hoặc là tin của Ngân hàng Trung ương châu Âu, nó sẽ ảnh hưởng rất là nhiều. Thì lúc đấy cái spread nó đang rất là nhỏ như thế này, nó sẽ bị giãn ra khoảng rất là lớn. Thì cái việc giãn ra này sẽ ảnh hưởng đến cái lợi nhuận của bạn, cũng như là việc các bạn lệnh của bạn thể bị dính stop loss ngay lập tức. Đó, cái ví dụ ở đây mình để ví dụ bạn thấy là cái lệnh ở đây các bạn để một cái stop loss ở đây, và cái mức giãn của nó đang như thế này. Nên sau đấy cái mức giãn của nó trở nên như thế này và như thế này, thì lập tức cái lệnh của bạn nó đều đã bị stop loss rồi. Và đây là một cái
cái nhược điểm rất là lớn khi các bạn phải chọn sàn là bạn phải biết là sàn nó cam kết là mức spread dạn tối đa là bao nhiêu hay không, hoặc là nếu mà không cam kết thì các bạn phải theo dõi bằng việc đánh những tài khoản nhỏ trước, xong sau đấy mới vào tiền những tài khoản lớn để tránh những cái trường hợp không đáng có xảy ra. Thì thời điểm ở đây mình có tổng hợp cho bạn là thời điểm giao phiên, khi mà thiếu thanh khoản chẳng hạn thì spread nó sẽ giãn, hoặc là thời điểm công bố tin tức, có thể trước hoặc có thể sau tin, là mức giãn này rất là mạnh và ảnh hưởng rất là nhiều. Thì cái việc mà tránh cái việc giãn spread này như thế nào, cũng như là cái cách nào mà mình khuyên mọi người nên làm, đấy là phải chọn thời điểm giao dịch, và thứ hai là tránh giao dịch khỏi những cái tin tức, và thứ ba là cái giao dịch với sàn có spread cố định. Thì cách này là cách mình không khuyến khích mọi người, mình chỉ khuyến khích mọi người theo hai cách ở trên đây thôi. Thì khi mà có tin tức thì mọi người có thể tham khảo những cái trang thông tin về tin tức. Hiện nay có rất nhiều cái trang thông tin về tin tức để chỉ cho mọi người. Bằng tiếng Anh thì đấy là có Forex Factory, Việt Nam thì có VN Wall Street. Đó, Forex Factory thì nó có bảng như này, và các bạn xem cái phần thời gian hiển thị ở đây, bạn thể chọn là GMT cộng 7, nhưng mà đúng rồi thì nó sẽ hiển thị ra luôn. Còn nó sẽ cho các bạn những cái thông tin về những cái sự kiện sắp tới diễn ra trên thị trường. Nó sẽ có bôi màu ở đây những cái tin quan trọng hoặc những tin không quan trọng, tin màu xanh, tin màu đỏ, tin màu vàng. Còn nếu bạn không thể đọc được tiếng Anh thì vào trang web này VN Wall Street thì tất cả tin đây đều có được cập nhật liên tục hàng ngày, và nó sẽ đều có cái lịch. Đó, đều có cái lịch cho bạn theo dõi là đến ngày hôm sau nó sẽ có những cái tin gì nó diễn ra. Đó, tất cả đều cho bạn tìm thấy. Đối với người mới thì mình khuyên là nên theo dõi những cái thông tin này hàng ngày và tránh những cái thời điểm mà nó có ra những cái tin đỏ, thì các bạn sẽ giảm thiểu cái rủi ro của bạn rất là nhiều, để tránh những cái trường hợp mà khi tỷ giá nó bị giãn ra rất là nhiều, dẫn đến cái lệnh của bạn bị thua lỗ hoặc là bị giảm lợi nhuận. Tốt nhất là nên tránh giao dịch trong thời điểm đó. Cái tiếp theo các bạn cần phải biết đấy là khối lượng giao dịch. Vì ở bên thị trường giao dịch Forex thì họ không bảo là mua bao nhiêu cổ phiếu, nó sẽ sử dụng cái đơn vị giao dịch cơ bản đấy là lot. Lot là thuật ngữ đại diện cho khối lượng giao dịch trong thị trường Forex. Thì một lot tiêu chuẩn sẽ bằng 100.000 đơn vị, một mini lot sẽ là 10.000, một micro sẽ là 1.000. Tiêu chuẩn sẽ là standard, thường nó sẽ gọi là standard, tất cả những sàn đều gọi là standard. Thì cái kích thước lót này nó sẽ liên quan đến cái việc các bạn sử dụng đòn bẩy như thế nào. Bởi vì để mà bạn thực hiện được một cái lót giao dịch này thì bạn, đối với ví dụ cái đồng tiền bạn sẽ là tiền đô, để đánh được một lót thì các bạn cần phải đến 100.000 đô la Mỹ. Thì mình nghĩ đây là một số tiền rất là lớn để mọi người có thể tham gia để có thể thực hiện được giao dịch trên thị trường. Thế nên là tất cả những cái sàn họ đều cung cấp cho một cái mức đòn bẩy nhất định. Đòn bẩy thấp từ 0, tức là không sử dụng đòn bẩy, tức là họ chỉ hoàn toàn sử dụng cái số tiền của bạn thôi, đến cái mức đòn bẩy cao hơn là 200, 300, 400 và 500. Thì con đòn bẩy nó đều có mức lợi và mức hại như sau. Tức là mức lợi là bạn thể tối ưu hóa được cái phần tiền lời của bạn. Nhưng cái mức hại là nếu các bạn sử dụng cái tiền không đúng cách thì nó sẽ gây ra cái rủi ro cho bạn rất là nhiều. Ở đây mình có thể sử dụng cái công cụ tính của bên XM để tính thử cho các bạn. Ví dụ tiền của các bạn trong tài khoản là tiền đô, cặp tiền là tiền G. Đòn bẩy, mình thể ví dụ đòn bẩy là 10, tức là bạn có thể có 1 đô trong tài khoản thì bạn thể đánh lệnh lên là 10 đô. Lệnh 1.000 đô thì bạn thể đánh lệnh lên là 10.000 đô. Tài khoản standard, bạn vào một lót từ 100.000 đô đấy. Thì cái phần tiền ký quỹ của các bạn sẽ là phải bằng 10.000 đô. 10.000 thì sàn sẽ nhân 10 lên, sàn sẽ cho bạn vay thêm 90.000 để bạn thể thực hiện giao dịch được bằng một lót. Thì khi đấy đối với cặp đô trên G thì một cái pip nó di chuyển thì bạn sẽ được lãi 9,14%. Tuy nhiên khi bạn thấy cái số tiền ký quỹ này quá là lớn và nó vẫn vượt quá khả năng của bạn để thử bằng cách tăng cái đòn bẩy lên, thì sử dụng đòn bẩy 200. Thì cái số tiền ký quỹ các bạn chỉ là 500 đô thôi, ít hơn rất là nhiều so với cái tiền ký quỹ là 10.000 đô ban đầu.
Xong tiếp theo mình chỉ sử dụng đòn bẩy 500. Thì chuyện gì xảy ra? Thì cái phần ký quỹ các bạn chỉ là 200 đô thôi. Đó, thì chỉ cần một cái pip của nó di chuyển thì bạn vẫn lãi 9,14 đô. Tuy nhiên cái phần tiền ký quỹ bạn sẽ thấp hơn đi rất là nhiều. Thì để mình chia sẻ cho các bạn là cái tỷ lệ đòn bẩy này nó đều có hai mặt. Tất nhiên là cái tỷ lệ đòn bẩy cao thì tiền ký quỹ của các bạn ít, nhưng mà sàn sẽ phải cho bạn vay, số tiền của sàn vay cho bạn nhiều hơn rất là nhiều. Thế nên là cái khả năng mà các bạn bị stop loss, không đúng, cái khả năng mà bạn bị stop out tức là sàn sẽ tự động đóng lệnh của bạn khi mà bạn không còn đủ tiền cover cho cái lệnh nữa, rất là cao. Có thể bạn sẽ lãi được 1 đồng, nhưng mà để trước khi bạn lãi được 1 đồng đấy thì bạn đã bị thua mất 3-4 đồng rồi. Thế nên mình khuyên đối với những người mới thì các bạn nên khởi đầu ở những cái tỷ lệ đòn bẩy thấp thôi, ví dụ như 50 hoặc 100 thôi, sẽ đảm bảo cái tính an toàn cho các bạn. Và thay vì đánh một lot, các bạn có thể đánh 0,01 hoặc là 0,05. Thì cái phần tiền ký quỹ các bạn chỉ cần khoảng 100 đô thôi là các bạn có thể vào được một lệnh rồi. Và cái mức lãi của bạn thì thay vì ăn ngắn thì bạn sẽ đánh những cái lệnh dài hơi hơn, là đánh lệnh theo khung 4 giờ hoặc đánh lệnh theo khung 1 ngày, thì nó sẽ đem lại lợi nhuận hơn cho bạn rất là nhiều. Đó, đấy là cái phần về đòn bẩy. Có ưu điểm thì nó có nhược điểm, và tất cả rất nhiều bạn mới khi tham gia thị trường đều bị, tất cả những nhà môi giới hoặc là sàn họ đều đưa ra cái mức đòn bẩy cao và đưa ra một kỳ vọng rất là màu hồng về cái việc mà lợi nhuận của bạn kiếm lại được. Tuy nhiên các bạn luôn phải cân nhắc là theo mình, đòn bẩy cao sẽ đem lại cái lợi nhuận cao, tuy nhiên cái rủi ro nó mang lại sẽ cao không kém, và cái khả năng của bạn cháy tài khoản sẽ rất là lớn. Vậy nên một lần nữa mình nhắc lại, mình khuyến nghị các bạn là nên đánh bằng tài khoản demo trước, và nếu mà đánh tài khoản thật thì nên sử dụng mức đòn bẩy là 50 hoặc là 100 thôi. Thì trên đây là tất cả những cái nội dung mình chia sẻ cho các bạn về những điều bạn cần biết về những thuật ngữ cơ bản trong thị trường Forex ở những cái mức cơ bản nhất. Đấy là pip là gì, point là gì, mức độ giãn là gì, lot là gì, và cái mức độ đòn bẩy các bạn sử dụng là bao nhiêu. Trong cái bài sau mình sẽ sử dụng những cái thuật ngữ mới hơn để chia sẻ cho các bạn, như là margin call là gì, stop out là gì, buy limit, sell limit, buy order, sell order. Thì rất mong các bạn sẽ tiếp tục theo dõi mình ở trong những cái video clip tiếp theo. Cảm ơn các bạn.